Nói gì không ta? Ô dạ. Hãy cứ im lặng. Hà Nội mùa thu, cây cong ngội vàng, cây bằng lá. Xin chào khán giả của Bật Nhạc Lên. Mình là Jason Lee. Mình là Chi C. Và hôm nay chúng mình chấp nhận thử thách Song Association. Tình yêu. Lêu. What? Tình yêu có nghĩa là gì? Ok. Có phải là... Mùa hạ cuối cùng của anh. Mùa hạ cuối cùng của em. Ok. Baby, oh. Thought you'd always be mine. Mưa trôi cả bầu trời nắng. Na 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 na. Không phải chứ đúng. Em có được bấm không? Em được bấm đúng không? Yeah. Bấm đi. Đóa hồng. Nàng như một đóa hồng phai. Hương sắc kéo hơn tháng những ngày dài. Tỷ số đang là 4-4. Yeah. Bài gì cam ý? Đây ông thấy em nè. Cái đó tính không vậy? Cái đó có tính không vậy? I'm a criminal, oh criminal, oh oh. Nói gì không ta? Ô dạ. Hãy cứ im lặng. Hay là mình xin. Hãy cứ tìm rồi. Ngồi uống cà phê đến tối. Không giờ rồi mà anh chưa tới. Đúng không? Được. Cái này được tính không ạ? Được. Dạ ok. Tỷ số là 7-1. Nè. Bấm đi. Em sẽ trung thành ở số 1. Đây là cơ hội của em sẽ chia xe, nếu không thì thua luôn này. Vẫn còn cơ hội thắng rồi ạ. Hà Nội mùa thu, cây cong ngội vàng, cây bằng lá đỏ. À, 14 câu lận. Yeah. Đợi đấy. Em nhường chị đúng không? Dạ không, em không nhớ, em chưa nhớ. Con mưa rơi bên yên e vắng, đôi mình chung đường. Ta bên nhau tình cờ, chung mưa bên thêm phút chốc. Please, don't prove I'm right. lung linh tình mẹ tình cha. Lung linh hold up mái nhà. Ok. I want you to know that. Có keep going. I want you to know that I never leave in the Mrs. Snow. To death will be to cause I'm Mrs. Snow. Và anh ước là tất cả nỗi buồn của em. Muốn anh ngọc chạm thế giới cả. Anh ước anh sẽ luôn nở nụ cười không vui. Ok. Mọi người đoán xem anh chiến thắng. Em nghĩ là chị Chi. Chị cũng nghĩ thế. 86. Oh my god, không thể tin được. Không thể tin nổi. Mình là Jason Lee. Mình là Chi C. Cảm ơn mọi người đã đón xem. Hả? Chúng mình vừa mới hoàn thành xong thử thách Song Association. Hãy follow Bật Nhạc Lên để nhận thêm nhiều thông tin và nhiều thử thách thú vị khác. Xin cảm ơn. Xin cảm ơn.